Đối với thân bằng quyến thuộc, chân thật là tốt nhất. Kinh Pháp Cú. Chương 9. Đức Phật và thân quyến. Đức Phật và người em khác mẹ. 3 ngày sau khi Đức Phật trở về Kapilavatthu, hoàng tử Nanda, con của đức vua Suddhodana và hoàng hậu Vajrapati Gautami cử hành 3 đại lễ quan trọng: thành hôn, phong tước và về cung điện mới. Trong lúc mọi người nhộn nhịp mang lễ vật đến chúc mừng, thì Đức Phật cũng trở về hoàng cung. Sau khi thọ thực xong, Đức Phật trao bát cho hoàng tử Nanda, đọc câu kinh chúc phúc và đứng dậy ra về, không thâu bát lại. Hoàng tử lặng lẽ ôm bát theo chân Đức Phật, bụng nghĩ rằng chắc rồi đây khi nhớ lại, Ngài sẽ thu hồi cái bát một lúc nào. Nhưng Đức Phật làm ngơ, không để ý đến. Vì kính nể Đức Phật, hoàng tử buộc lòng tiếp tục đi theo. Vì tân nương của hoàng tử là Janapada Kalyani nghe thuật lại như vậy thì rất lo ngại, lệ tuôn đầy mặt, tóc tai rối bời. Bà hối hả chạy theo kêu to: "Này hoàng tử quý trọng, hãy mau trở lại!" Tiếng gọi đầy tình mến yêu quý chuộng ấy thấm sâu vào lòng người. Nhưng dẫu hết sức cảm kích, hoàng tử không dám trao bát lại cho Đức Phật, vì nể nang tôn trọng một bậc trưởng thượng đáng kính. Và cứ thế, hoàng tử ôm bát lủi thủi bước theo Đức Phật về đến Ngự Uyển, là nơi Ngài tạm lưu ngụ. Đến đây, Đức Phật hỏi hoàng tử muốn xuất gia không. Hoàng tử Nanda kính trọng và sùng bái Đức Phật rất sâu xa, vì lẽ Ngài là một vị Phật, như là người anh trưởng. Do đó, dầu miễn cưỡng nhưng không dám chối từ, hoàng tử ưng thuận thọ lễ xuất gia. Nhưng quả thật, Tỳ Khưu Nanda không tìm thấy chút hạnh phúc tinh thần nào trong sự từ bỏ thế gian vật chất. Tinh thần ngày càng suy nhược và luôn luôn mơ tưởng đến vị tân nương. Một hôm, thầy Tỳ Khưu mới xuất gia thuật lại cho các vị khác như sau: "Này các đạo hữu, tôi rất lấy làm bất mãn. Tuy đã thọ lễ xuất gia và sống đời đạo hạnh cao thượng, nhưng tôi cảm thấy không thể còn chịu nổi nữa. Tôi có ý định từ bỏ những giới luật thanh cao này để trở về cuộc đời thấp kém hơn, làm người cư sĩ." Khi nghe thuật lại, Đức Phật hỏi Tỳ Khưu Nanda có quả thật vậy không. Tỳ Khưu Nanda nhìn nhận tinh thần suy nhược của mình và tỏ ra rất lo ngại cho vị tân nương. Để dẫn dắt Tỳ Khưu Nanda vào con đường chân chánh, Đức Phật dùng oai lực thần thông đưa vào cung trời đấu sức, thưởng ngoạn sắc đẹp của những vị tiên nữ. Trên đường đi, Tỳ Khưu Nanda được thấy một con khỉ cái đã bị mất mắt, tai, mũi và đuôi trong một đám hỏa hoạn, còn đang cố bám lấy thân cây cháy trơ trọi giữa đám rừng vừa bị thiêu rụi. Khi đến cảnh trời, Đức Phật chỉ những vị tiên nữ và hỏi Tỳ Khưu Nanda: "Này Nanda, những tiên nữ này và công chúa quý trọng Janapada Kalyani, ai đẹp đẽ mỹ miều hơn?" Bạch Đức Thế Tôn, nếu so với các tiên nữ vô cùng mỹ lệ yêu kiều này, thì Janapada Kalyani tựa như con khỉ cái bị cháy, cố bám lấy thân cây. Này Nanda, vậy hãy hăng hái, cố gắng lên. Như Lai bảo đảm rằng nếu Nanda kiên trì thực hành giáo huấn,
thì một ngày kia Nanda cũng sẽ đạt được những phi tần mỹ lệ như vậy. Như một đứa trẻ được khuyến khích, tỳ khưu Nanda bạch: nếu vậy, đệ tử sẽ lấy làm hoan hỷ mà sống đời thanh khiết cao thượng. Khi các vị tỳ khưu khác hay rằng tỳ khưu Nanda cố gắng sống đời đạo hạnh thanh cao chỉ vì muốn đạt cho được các tiên nữ, thì tỏ ý chế nhạo, gọi là người làm thuê. Đại đức Nanda tỉnh ngộ, nhận thức được lý do thấp hèn của mình, nên lấy làm hổ thẹn và gạt bỏ mọi tư tưởng xấu xa, tận lực cố gắng kiên trì tu tập và đắc quả A-la-hán. Bây giờ Ngài đến bạch với Đức Phật: bạch hóa Đức Thế Tôn, xin Đức Thế Tôn hãy hủy bỏ lời mà Ngài hứa, bảo đảm với đệ tử rằng nếu thực hành đúng giáo huấn, đệ tử sẽ được các tiên nữ đẹp đẽ. Này Nanda, chừng nào ngươi không còn bám níu vào sự vật ở thế gian, tâm ngươi đã được hoàn toàn thanh lọc, không còn vướng chút bợn nhơ. Lúc ấy Như Lai sẽ hủy bỏ lời hứa. Đức Phật trả lời như vậy và đọc lên bài kệ: người đã vượt lên khỏi buồn nhơ và chế ngự dục vọng, người đã tận diệt mọi ảo tưởng, tức si mê. Người ấy không bị cảm kích trong khoái lạc cũng như trong đau khổ. Khi có một vài vị tỳ khưu tỏ ý hoài nghi về thành quả của Đức Nanda, Đức Thế Tôn giải thích: nước mưa không thể lọt qua lớp tranh vầy của một nóc nhà khéo lập kín. Cũng dường thế ấy, dục vọng không thể thấm vào tâm thuần thục đã được phát triển đầy đủ. Sau khi đã thọ hưởng hạnh phúc giải thoát, Ngài Nanda tán dương công đức của Đức Phật như sau: phương pháp của Đấng Bổn Sư thật là tuyệt diệu. Nhờ đó mà ta được cứu vớt, thoát ra khỏi hiểm họa của dòng luân hồi sanh tử triền miên và thành đạt đạo quả niết bàn. Theo kinh Theragatha, chính Đức Nanda đã thốt ra những lời sau đây: có một thuở nào, vì không nghĩ suy chân chánh, tôi chỉ ham mê luyến ái những gì biểu hiện ra ngoài, vì lòng khát khao ham muốn chế ngự, tâm tôi luôn luôn phóng dật và loạn động. Nhờ sự khéo léo và lòng từ bi quảng đại của Đức Thế Tôn, nguyên là dòng dõi Thái Dương, tôi có diễm phúc được đưa vào đời sống thanh cao, hành động chân chánh, và từ ao tù của những kiếp sinh tồn, tâm tôi được vớt lên và cứu thoát. Trong hàng đệ tử của Đức Phật, Ngài Nanda được nổi tiếng là người tự kiểm soát rất chặt chẽ. Đức Phật và Đức Ananda. Ananda là con của ông hoàng Amitodana, một người em của vua Suddhodana. Như vậy, Ananda là em chú bác của Thái tử Siddhartha. Sự ra đời của Ngài là một đại hạnh cho hoàng tộc. Vì lẽ đó, tên Ngài là Ananda. 2 năm sau, khi Đức Phật thành đạo, hoàng thân Ananda xuất gia cùng với 5 vị quý phái khác của dòng Sakya là Anuruddha, Badiya, Kimpila và Devadatta. Không bao lâu sau, khi nghe một thời pháp của Đại Đức Bunna Mantadiputta, Ngài đắc quả Tu Đà Hoàng, quả nhập lưu tầng đầu tiên trong tứ thánh. Khi Đức Phật được 55 tuổi, thì Đại Đức Ananda trở thành vị thị giả chánh. Trong khoảng 20 năm sau khi Đức Phật thành đạo, Ngài không có chọn ai làm người hầu cận thường trực. Một vài vị tạm thời hầu Đức Phật, nhưng tỏ ra không được chuyên cần và phẩm hành không đúng mực thanh cao. Ngày kia tại Jetavana, tức Kỳ Viên Tịnh Xá, Đức Phật gọi các đệ tử đến và dạy: giờ đây Như Lai đã lớn tuổi, này các tỳ khưu,
lắm khi Như Lai nói: ta hãy đi lối này, thì có người lại đi lối kia. Cũng có người đánh rơi y bát của Như Lai. Vì các thầy hãy chọn một người để thường xuyên hầu cận Như Lai. Từ Đức Sariputta, Đức Xá Lợi Phất trở xuống, hầu hết các vị tỳ khưu đều xin được phục vụ Đức Phật, nhưng Ngài khước từ tất cả. Lúc ấy, Đại Đức Ananda ngồi im lặng một bên. Các vị khác khuyên Ngài xin, và Ngài quỳ lên xin được phục vụ Đức Phật với 8 điều kiện. 1. Đức Phật không ban cho Ngài Ananda những bộ y mà thiện tín dâng đến Đức Phật. 2. Đức Phật không ban cho Ngài những vật thực do thiện tín dâng đến Đức Phật. 3. Đức Phật không cho phép Ngài cùng ở chung trong một tỉnh thất với Đức Phật. 4. Đức Phật không cho phép Ngài cùng đi với Đức Phật đến nơi mà thí chủ chỉ thỉnh Đức Phật. 5. Đức Phật sẽ hoan hỷ cùng đi với Ngài Ananda đến nơi nào có một thí chủ thỉnh Ngài Ananda đến. 6. Đức Phật sẽ hoan hỷ cho phép Ngài được tiến dẫn những vị khách từ phương xa đến ý kiến Đức Phật. 7. Đức Phật sẽ hoan hỷ cho phép Ngài đến bạch Đức Phật một khi có điều hoài nghi phát sanh. 8. Đức Phật sẽ hoan hỷ lập lại thời Pháp mà Đức Phật giảng lúc không có mặt Ngài tại đó. Đức Phật chấp thuận 8 điều thỉnh cầu. 4 có tính cách tiêu cực và 4 có tính cách tích cực của Đại Đức Ananda. Và kể từ đấy, Đại Đức Ananda trở nên vị thị giả hầu cận thường xuyên Đức Phật đến giờ phút cuối cùng trong suốt 25 năm trường. Như bóng theo hình, Ngài theo Đức Phật đi khắp mọi nơi, rất chuyên cần chăm sóc mọi nhu cầu của Đức Phật với mọi lòng kính mến và quý trọng. Đêm như ngày, lúc nào Ngài cũng sẵn sàng để phụng sự Đức Phật. Kinh sách ghi rằng, đêm đêm Đại Đức Ananda tay cầm gậy, tay cầm đuốc đi quanh tịnh thất của Đức Phật 9 lần để giữ mình khỏi ngủ quên và để Đức Phật khỏi bị quấy rầy. Cây Bồ Đề Ananda. Cây Bồ Đề mang tên là Ananda vì chính Ngài đã trồng nó. Lúc bấy giờ, thiện tín đến hầu Đức Phật thường mang theo bông hoa hay những tràng bông để cúng dường. Trong những lúc Đức Phật đi vắng, thì thiện tín đặt những thứ hoa ấy trước cửa tịnh thất Ngài rồi ra về. Trưởng giả Anathapindika, tức cấp cô độc, thấy vậy thỉnh cầu Đại Đức Ananda bạch với Đức Phật xem có nơi nào khác để thiện tín có thể đến lễ bái cúng dường trong lúc Đức Phật bắt bận châu du hoằng pháp không có mặt ở chùa. Đại Đức Ananda vào hầu Đức Phật và bạch: Bạch Hóa Đức Thế Tôn, có bao nhiêu bảo vật để chúng sanh lễ bái cúng dường, xin Ngài hoan hỷ giải thích. Này Ananda, có tất cả 3, đó là những vật để chúng sanh lễ bái cúng dường có liên quan đến thân, Sarikira, những vật liên quan đến đồ dùng riêng, Paripogika, và những vật để tưởng niệm Đức Phật, Uddesika. Bạch Hóa Đức Thế Tôn, trong lúc Ngài còn tại tiền, có nên xây dựng tháp thờ Ngài không? Không. Vật để chúng sanh lễ bái cúng dường có liên quan đến thân chỉ nên được kiến tạo sau khi Như Lai nhập diệt. Vật lễ bái cúng dường để tưởng niệm Đức Phật hoàn toàn thuộc về tinh thần. Những vật kỷ niệm ấy chỉ là những vật tượng trưng, không có một căn bản vật chất. Nhưng cây Bồ Đề to lớn mà xưa kia đã có lần che mưa đỡ nắng cho Như Lai
là vật để chúng sanh lễ bái cúng dường, dầu Phật còn tại thế hay đã nhập diệt. Bạch hóa Đức Thế Tôn, khi Ngài đi thuyết pháp phương xa, Tịnh Xá Kỳ Viên rộng lớn này không còn nơi nương tựa, và thiện tín đến đây không biết hướng vào đâu để lễ bái cúng dường. Bạch hóa Đức Thế Tôn, xin Ngài hoan hỷ cho phép con lấy một hột của cây bồ đề mẹ để gieo trồng trước cổng Tịnh Xá. Được lắm, này Ananda, hãy trồng đi. Làm thế ấy cũng như luôn luôn có mặt Như Lai ở đây. Đại đức Ananda thuật câu chuyện lại cho những vị đại thí chủ như ông Anathapindika và bà Visakha và vua Kosala, rồi xin đức Moggallana, tức một kiền liên, giữ lại một trái chín mùi từ cây rơi xuống và trao lại đức Ananda để Ngài dâng cho vua. Vua đưa cho trưởng giả Anathapindika trồng một cây bồ đề sớm mọc lên tươi tốt, mang tên là Bồ Đề Ananda. Đức Ananda và giới phụ nữ. Cũng chính Ngài Ananda thỉnh cầu Đức Phật chấp nhận giới phụ nữ vào giáo hội. Nhờ vậy mà bà Mahapajapati Gotami được xuất gia tỳ khưu ni. Toàn thể các tỳ khưu ni đều hết lòng kính mến Ngài. Một lần nọ, Đại đức Ananda đến hầu Đức Phật và bạch: Bạch hóa Đức Thế Tôn, chúng con phải đối xử với nữ giới như thế nào? Này Ananda, dường như không trông thấy, nhưng đã trông thấy rồi. Bạch hóa Đức Thế Tôn, chúng con phải làm thế nào? Này Ananda, không nên nói chuyện. Nhưng nếu được hỏi, chúng con phải làm thế nào? Này Ananda, phải cẩn thận đề phòng, giữ vững chánh niệm. Lời khuyên dạy tổng quát này nhắc nhở các vị tỳ khưu phải luôn luôn thận trọng mỗi khi có việc liên quan đến nữ giới. Đại đức Ananda có một trí nhớ lạ thường. Ngài lại có diễm phúc hy hữu là được thường trực hầu cận Đức Phật và nghe tất cả những lời giảng dạy của Đức Phật. Vì lẽ ấy, Đại đức Ananda được xem là vị Dhamma Bandagarika, tức bảo thủ giáo pháp. Để trả lời câu hỏi của một vị Bà La Môn, Đại đức Ananda nói đến tri kiến về giáo pháp của mình như sau: 82.000 của chính Đức Phật tôi được học. Ngoài ra còn thêm 2.000 nữa tôi học với các đạo hữu. Như vậy, có tất cả 84.000 bài pháp mà tôi được học. Đức Phật liệt Đại đức Ananda vào hàng các đại đệ tử của Ngài vì 5 lý do: sức học uyên thâm, trí nhớ vô cùng trung thực, phẩm hạnh cao thượng, kiên trì và chuyên chú cần mẫn. Mặc dù là một đệ tử lỗi lạc, thông suốt giáo lý, Ngài Ananda vẫn còn sống với pháp học, tức là còn cần phải được rèn luyện thêm nữa. Chưa đắc quả A-la-hán. Cho đến ngày Đức Phật nhập diệt, lời khuyên nhủ cuối cùng của Đức Phật là: con đã tạo nhiều phước báo, Ananda, con sẽ sớm thanh lọc mọi ô nhiễm. Mãi đến sau khi Đức Phật nhập diệt, Đại đức Ananda mới đắc quả A-la-hán. Trong buổi kết tập Tam Tạng lần đầu tiên gồm toàn những vị A-la-hán, Đức Ananda cần phải giữ một vai trò quan trọng, nên Ngài tận lực cố gắng đắc quả trong đêm trước. Trong khi nghiêng mình nằm xuống, kinh sách ghi rằng Ngài là vị đệ tử duy nhất đắc quả A-la-hán ngoài lúc đi, đứng, nằm, ngồi. Đại đức Ananda nhập diệt lúc được 120 tuổi thọ. Bản chú giải kinh Pháp Cú ghi rằng lúc ấy, vì dân cư ở hai bên bờ sông Rohini đều hết lòng kính mến
và ước muốn cung phụng Ngài, và cả hai bên bờ đều mong mỏi được tôn thờ xá lợi của Ngài. Nên Ngài dùng thần thông ngồi trên không trung giữa dòng sông, thuyết pháp cho đám đông và phát nguyện rằng một phần nhục thể của mình sẽ rơi một bên bờ và phần còn lại sẽ rơi xuống bờ bên kia. Rồi Ngài chú tâm hành thiền về đề mục lửa. Tức khắc lửa phừng nổi dậy từ thân Ngài, và như ý nguyện, một phần nhục thể của Ngài rơi xuống một bên bờ và phần khác rơi xuống bờ bên kia. Kinh Theragatha có ghi lại nhiều bài kệ do Đại Đức Ananda đọc trong nhiều trường hợp. Những dòng thơ rất ý nhị sau đây của Ngài đề cập đến tánh cách tạm bợ của cải, gọi là thân hình đẹp đẽ. Hãy xem kìa hình thể giả dối, phỉnh phờ của cái bù nhìn, một khối đau đớn khốn khổ, một ổ chứa đựng bệnh tật đông đầy như kiến cỏ. Bao nhiêu kế hoạch và mục tiêu, nhưng trong ấy không có mảy may khả năng tồn tại. Hãy nhìn kìa hình dáng giả dối, nhờ những món đồ phụ thuộc bên ngoài trang trí, nhưng tất cả chỉ là bộ xương bên trong một bao da. Đức Phật và bà Di Mẫu Mahapajapati Gautami. Mahapajapati Gautami là em gái út của vua Supabuddha. Chị cả của bà là Hoàng hậu Mahamaya. Cả hai chị em đều là hoàng hậu của vua Suddhodana, tức vua Tịnh Phạn. Bà có hai người con, một gái tên Nanda và một trai là Nanda. Vì sau, cả hai đều xuất gia. Đến khi hoàng hậu Mahamaya mệnh chung, bà nuôi dưỡng cháu là thái tử Siddhartha. Con trai bà Nanda thì nhờ một bà vú cho bú và chăm sóc. Tên tộc bà là Gautami, gọi là Mahapajapati, bởi vì các nhà tiên tri lúc bấy giờ tiên đoán rằng về sau bà sẽ cầm đầu một đám đông người. Khi Đức Phật trở về cung điện và thuyết bài pháp Dhammapalasataka, trì pháp túc sanh truyện, thì bà đắc quả Tu Đà Hoàng. Sau khi Đức vua thăng hạ, lúc bấy giờ cả hai con trai bà, thái tử Siddhartha và hoàng tử Nanda, đều thoát ly thế tục. Bà quyết định xuất gia và sống đời thiêng liêng cao cả. Khi Đức Phật đến Kapilavatthu để dàn xếp một vụ tranh chấp giữa hai thân tộc Sakya và Koliya về một con kinh đào từ con sông Rohini, Ngài ngự tại vườn Nikroya, bà Pasapati Gautami đến gần và cung thỉnh Đức Phật hoan hỷ cho phép nữ giới được xuất gia. Bà bạch như sau: Bạch hóa Đức Thế Tôn, sẽ là một đại hạnh cho nữ giới nếu Đức Thế Tôn chấp nhận cho hàng phụ nữ được phép từ bỏ nếp sống gia đình để khép kín vào đời sống không nhà cửa, trong khuôn khổ của giáo pháp và giới luật mà Đức Như Lai đã công bố. Đức Phật từ chối ngay, nhưng không nêu lý do. Lần thứ nhì và lần thứ ba, bà Mahapajapati Gautami lặp lại lời thỉnh cầu, nhưng Đức Phật một mực từ chối. Sau khi ở Kapilavatthu một thời gian, Đức Phật đi lần hồi đến Vesali, Ngài ngự tại Mahavana trong đền Kutagara. Bà Pasapati Gautami đã quyết tâm không nản chí trước lời chối từ của Đức Phật. Bà xuống tóc, đắp y vàng và cùng một số đông những mệnh phụ phu nhân của dòng Sakya, tức dòng Thích Ca, đi bộ từ Kapilavatthu trải qua nhiều gian khổ đến Vesali, một quãng đường dài độ 200 cây số, với đôi chân sưng vù, thân thể lấm lem cát bụi. Bà đến Vesali
đứng một bên cổng của Tịnh thất, nơi Đức Phật ngự. Đại đức Ananda thấy bà đang khóc nên đến hỏi han. Sau khi được biết về tình trạng sầu muộn của bà, Ngài đến hầu Đức Phật và bạch: Bạch hóa Đức Thế Tôn, xin Ngài hãy nhìn kìa, bà Pasapati Gotami đang đứng phía ngoài cổng, chân sưng dù, mình mẩy lấm lem đầy cát bụi, và trông có vẻ rất âu sầu phiền muộn. Xin Đức Thế Tôn hoan hỷ chấp thuận cho hàng phụ nữ được từ bỏ đời sống gia đình và khép mình vào nếp sống không nhà cửa trong khuôn khổ của giáo pháp và giới luật mà Ngài đã công bố. Bạch Đức Thế Tôn, sẽ là một đại hạnh cho nữ giới nếu hàng phụ nữ được phép từ bỏ gia đình và sống đời không nhà cửa. Đủ rồi, Ananda. Như Lai không thể chấp nhận cho hàng phụ nữ xuất gia. Lần thứ nhì và lần thứ ba, Đức Ananda cố gian nài, nhưng Đức Phật một mực chối từ. Đại đức Ananda kính cẩn bạch: Bạch hóa Đức Thế Tôn, người phụ nữ có khả năng để thành tựu đắc quả Tu Đà Hoàng, Tu Đà Hàm, A Na Hàm và A La Hán không? Nếu họ có thể tiến bước từ cuộc sống gia đình đến đời sống không nhà cửa và khép mình vào khuôn khổ của giáo pháp và giới luật mà Đức Thế Tôn đã công bố. Đức Phật trả lời rằng hàng phụ nữ sẽ có đủ khả năng thành tựu các thánh quả. Được khích lệ bằng câu trả lời thuận lợi ấy, Đại đức Ananda thiết tha thỉnh cầu Đức Phật một lần nữa: Bạch hóa Đức Thế Tôn, nếu vậy hàng phụ nữ cũng có đủ khả năng để thành đạt các thánh quả. Lệnh bà Mahapasapati Gotami đã có rất nhiều công nuôi dưỡng Đức Thế Tôn. Vừa là bà dì, vừa là bà vú nuôi, bà đã nuôi Đức Thế Tôn bằng sữa của chính bà và bồng bế Ngài trong lòng thay Đức Hoàng hậu. Sẽ là một đại hạnh cho nữ giới nếu hàng phụ nữ được chấp thuận từ bỏ thế gian để khép mình vào nếp sống không nhà cửa trong khuôn khổ của giáo pháp và giới luật mà Đức Như Lai đã công bố. Này Ananda, nếu bà Mahapasapati Gotami chấp thuận 8 giới chánh, bà sẽ được phép thành lập giáo hội Tỳ Khưu Ni. 8 giới chánh ấy là: 1. Tỳ Khưu Ni dẫu được 100 tuổi hạ phải chào hỏi một tỳ khưu, phải đứng dậy trước vị tỳ khưu, đảnh lễ và thực hành bổn phận đối với tỳ khưu, mặc dầu vị này chỉ mới xuất gia ngày hôm ấy. 2. Tỳ khưu ni không thể nhập hạ nơi nào không có tỳ khưu. 3. Đến kỳ sám hối, tỳ khưu ni phải hỏi các tỳ khưu chừng nào có lễ phát lộ và giờ nào các ngài đến họp. 4. Khi mãn thời gian kiết hạ, mỗi tỳ khưu ni phải hành lễ tự tứ, chánh thức ra hạ trước mặt những vị tỳ khưu và tỳ khưu ni khác. 5. Tỳ khưu ni đã phạm trọng tội phải chịu phạt Manatta trước chư tăng và chư ni. 6. Nữ sa di đã thọ trì 6 giới trong thời gian 2 năm có thể xuất gia tỳ khưu ni trước chư tăng và chư ni. 7. Bất luận ở trường hợp nào, tỳ khưu ni không có quyền khiển trách hay nặng lời với tỳ khưu. 8. Tỳ khưu không được sám hối với tỳ khưu ni, nhưng tỳ khưu ni có thể sám hối với những tỳ khưu. Những giới luật trên đây phải được tôn trọng trọn đời, phải được kính nể và không được thay đổi xê dịch. Khi Đại đức Ananda thuật lại, thì bà Mahapasapati Gotami hoan hỷ chấp nhận, ưng thuận tôn trọng 8 giới chánh ấy. Do sự ưng thuận này, bà đương nhiên được phép thọ cụ túc giới, xuất gia tỳ khưu ni. Khi Đức Phật chấp thuận cho thành lập giáo hội các tỳ khưu ni, Ngài đã tiên đoán những hậu quả và lưu ý. Này Ananda, nếu nữ giới không được chấp thuận xuất gia để khép mình vào nếp sống không nhà cửa trong khuôn khổ của giáo pháp và giới luật
mà Như Lai đã công bố, thì đời sống xuất gia và giáo pháp cao siêu sẽ tồn tại lâu dài. Nhưng nữ giới đã được phép sống đời không nhà cửa, thì đời sống xuất gia và giáo pháp cao siêu chỉ còn tồn tại phân nửa thời gian. Và Đức Phật thêm: này Ananda, trong nhà nào có đông phụ nữ và ít nam giới thì trộm cướp sẽ dễ lọt vào. Cũng dường thế ấy, trong bất luận giáo pháp và giới luật nào, nếu hàng phụ nữ được phép từ bỏ thế gian và sống đời không nhà cửa, thì đời sống thiêng liêng sẽ không tồn tại lâu dài. Và cũng như người kia đắp bờ đê bên cạnh hồ nước rộng lớn để chặn nước khỏi tràn qua, Như Lai lo ngăn chặn trước khi ban hành 8 giới chánh cho các tỳ khưu ni buộc phải giữ nguyên vẹn trọn đời. Khi giải thích như vậy, có thể Đức Phật không làm vừa lòng nữ giới, nói một cách tổng quát, nhưng Ngài không cố ý làm giảm suy giá trị của hàng phụ nữ, mà chỉ ghi nhận bản chất yếu đuối của phái này. Nên ghi nhận rằng Đức Phật là vị giáo chủ đầu tiên trong lịch sử nhân loại đã thành lập một giáo hội cho nữ giới với đầy đủ giới luật. Cũng như bên Nam Môn Sinh có 2 vị đại đệ tử là Đức Sariputta, Xá Lợi Phất, và Đức Moggallana Mục Kiền Liên. Trong giáo hội Tỳ Khưu Ni, Đức Phật chỉ định 2 vị, Khema và Uppalavana, làm ni trưởng. Ngày kia, Tỳ Khưu Ni Mahapasapati Gotami đến hầu Đức Phật và xin Ngài ban cho phép tu học để bà cố gắng thành tựu mục tiêu tối hậu. Đức Phật dạy: này Gotami, trong bất luận giáo lý nào, phải nhận thức rõ ràng rằng những điều này dẫn đến khát vọng, không dẫn đến an vui, đến tính ngã mạn, không đến lòng tôn kính, đến ham muốn nhiều, không muốn ít, thích cảnh phồn hoa đô thị, không ưa ẩn dật, giả dưỡi, không cố gắng, khó được thỏa mãn, không có đức hạnh tri túc. Thì đúng như vậy, Gotami phải hiểu biết rằng giáo lý ấy không phải là chánh pháp, không phải là giới luật, không phải là giáo huấn của Đức Đạo Sư. Nhưng trong bất luận giáo lý nào, phải nhận thức rõ ràng rằng những điều này dẫn đến an vui, không đưa đến khát vọng, đến lòng tôn kính, không đến tính ngã mạn, muốn ít, không tham nhiều, thích ẩn dật, không ưa phồn hoa đô thị, tận lực cố gắng, không giả dưỡi hôn trầm, quá hành tri túc, không có được thỏa mãn. Thì đúng vậy, Gotami phải hiểu rằng giáo lý ấy hẳn là chánh pháp, là giới luật, là giáo huấn của Đức Đại Sư. Ít lâu sau đó, bà đắc quả A-la-hán với tri kiến phân tích cùng trí tuệ trực giác. Các mệnh phụ phu nhân dòng Sakya đã thọ lễ xuất gia cùng lúc với bà, cũng đắc quả A-la-hán. Trong hàng nữ đệ tử của Đức Phật, bà Mahapasapati được liệt vào hàng cao hạ và nhiều kinh nghiệm nhất. Kinh Therigatha có ghi nhiều dòng thơ do bà đọc lên sau khi đắc quả A-la-hán.